Xin chào quý anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi các video của Khanh. Hôm nay Khanh có một cái chủ đề chia sẻ cho nhà mình, đó là tầm giá 2 tỷ đến 2 tỷ rưỡi lăn bánh. Quý anh chị chọn chiếc xe nào? Chiếc xe nào phù hợp với gia đình mình? Thì trong video này Khanh sẽ giới thiệu cho nhà mình một trong những nhân vật gọi là bán chạy nhất của nhà Volvo, đó là XC60 và S90. Tại sao Khanh lại giới thiệu hai cái chiếc xe này cho quý anh chị? Bởi vì hai chiếc xe này có giá bán lệch nhau 20 triệu. 20 triệu XC60 2 tỷ 220 triệu, S90 2 tỷ 200 triệu. Thì 20 triệu này quý anh chị chọn theo phong cách nào? Thì trong video này Khanh sẽ làm rõ để cho quý anh chị có thể đem một chiếc xe ở phân khúc 2 tỷ đến 2 tỷ rưỡi về nhà với phù hợp với nhu cầu của nhà mình. Hai xe này đều nhập khẩu từ Malaysia và nó sẽ có những cái phong cách riêng, phần nội thất riêng, những cái trang bị hay của mỗi từng xe. Đó, quý anh chị sẽ theo dõi trong video này nha. Quý anh chị hỏi về chương trình mua xe có thể liên hệ trực tiếp số điện thoại của Khanh 0788 555 444. Khanh sẽ giải đáp các thông tin liên quan để quý anh chị có thể chọn được cái model mình phù hợp trước khi lên showroom. Và quý anh chị đã hình dung được cái model phù hợp với nhu cầu của nhà mình, và khi mà lên showroom của Khanh thì chỉ coi lại, sờ lại chiếc xe và chúng ta chỉ ký hợp đồng hoặc là lái thử xe thôi. Khanh sẽ giúp cho quý anh chị chọn được cái model xe để tránh đỡ mất thời gian khi mình cứ phân vân ở showroom. Rồi, cái video này của Khanh muốn chia sẻ cho nhà mình ở phân khúc 2 tỷ, 2 tỷ rưỡi. Quý anh chị chọn phong cách gầm cao hay là phong cách sedan? Ở hai xe này giống nhau về tính năng vận hành, sử dụng chung một động cơ, đó là B6 mild hybrid 300 mã lực và hộp số tự động 8 cấp. Thì về độ thanh thoát, Khanh có thể chia sẻ ngay cho quý anh chị XC60 nó sẽ thanh thoát hơn, bởi vì nó là chiếc xe gầm cao, rồi trục của nó ngắn hơn S90. Đã. Bánh xe của hai xe đều là mâm 19 hết, quý anh chị nhìn bên hông. Nhưng ở S90 nó là 255 40 R19, tức là chiều cao của lớp mỏng hơn nhưng bề rộng của lớp nó rộng hơn, dẫn đến chiếc xe này quý anh chị đi êm ái hơn. Tuy nó không thanh thoát, không nhanh nhạy, không linh hoạt giống như XC60, nhưng nó sẽ cho mình một sự êm dịu và phong cách ông chủ trên chiếc xe S90 trục cơ sở dài. Quay trở lại XC60, đây là một chiếc xe đa địa hình với cái phần mâm 19 inch và cái độ rộng của vỏ là 235 55 R19 thì giúp cho chúng ta có thể đi được rất nhiều địa hình tại Việt Nam. Về các công nghệ trang bị trên hai xe thì Khanh đã chia sẻ rất là nhiều trong video. Các video của Khanh đều chia sẻ là từ XC40, XC60, XC90 trang bị giống nhau. Đó. Ở phần đầu xe, hệ thống đèn LED là đèn LED thích ứng, có nghĩa là khi mà quý anh chị đi ban đêm nó sẽ tự động tắt bật và có gặp vật cản tự động nó sẽ cụp xuống. Đó là những công nghệ trên hệ thống đèn. Rồi. Đầu xe sẽ có là radar cộng với lại camera 360 độ, cũng giống như các cảm biến góc ở phía trước, giúp cho chiếc xe kiểm soát, bám đuôi, giữ làn đường với xe phía trước. Và đối với XC60, đối với S90, khi quý anh chị sử dụng chức năng Adaptive Cruise Control, có nghĩa là bám đuôi giữ làn đường, vào cua nó tự động đánh lái luôn. Ở vận tốc chỉ cần 30 km/h là nó đã hoạt động được rồi. Đó là những cái cấp độ hoạt động rất là cao trên cái XC60 và S90 mà các phiên bản khác giống như là XC90, XC40, V60 không có được giống như trên cái hai model này. Đây là hai model có hệ thống an toàn, hệ thống xử lý những cái thông minh cao cấp hơn các phiên bản khác. Đây, cụm đèn búa tho giống nhau, hệ thống đèn LED
giống như Khanh chia sẻ trên XC60 nó đều là hệ thống đèn LED tự động bật tắt và tự động cụp xuống khi gặp vật cản, khi gặp người đối diện, rồi giúp cho cái người đi đường an toàn hơn. Rồi cũng có cảm biến góc nè, đây cảm biến góc, camera 360 độ và radar. Đó là những cái tính năng mà trên cái chiếc xe Volvo họ trang bị gọi là cơ bản trên tất cả các model xe. Rồi ở phần kính nè, mình sẽ có thêm một cái radar. Ở đây mình cũng có cái radar ở phần kính. Rồi về hệ thống hiển thị kính lái, cả hai xe đều có. Cả hai xe đều có hiển thị kính lái. Đây, cả hai xe đều có nha. Rồi về công nghệ trên gương hậu của xe Volvo, Khanh đã làm riêng một cái video. Nó có rất là nhiều công nghệ. Các model xe đều giống nhau nha, chứ không có phân biệt là anh này to, anh này mắc tiền hơn là có nhiều công nghệ hơn. Từ cái xe 1 tỷ 750 triệu của XC40 đã có rồi. Gương hậu của xe Volvo sẽ có camera 360 độ, tích hợp đèn báo rẽ. Hệ thống gương hậu trên thân cửa sẽ giúp cho mình giảm điểm mù của trục A. Rồi mặt gương sẽ có sấy gương nè, có chống chói nè. Chống chói có nghĩa là khi mà đi ban đêm mình bị cái xe phía sau rọi đèn vào thì tự động nó sẽ tối lại. Phần mặt gương nó sẽ tự động lật khi mình chuyển qua chế độ số ge. Rồi phần mặt gương nó sẽ có cảnh báo điểm mù. Phần mặt gương nó sẽ có phần gương cầu để cho mình mở rộng góc chiếu, mở rộng quan sát. Camera 360 độ ở phía dưới đây. Rồi, đó là những cái công nghệ trên cái phần gương của Volvo mà kể cả chiếc XC40 đều có. Rồi. Về giá bán ban đầu Khanh chia sẻ cả hai xe này lệch nhau là 20 triệu. Còn chị đã có thể đem một trong hai xe này về rồi. Phần còn lại sẽ được trả góp theo dư nợ giảm dần và lãi suất của mình sẽ được ưu đãi là 8.5% một năm, giữ suốt cố định 3 năm không đổi. Đó là những cái chia sẻ về chương trình mua vay dành cho chiếc xe XC60 và S90. Đối với quý anh chị mua xe châu Âu lo lắng về chi phí vận hành cũng giống như chi phí bảo dưỡng thì Volvo miễn phí cho quý anh chị 3 năm tiền công bảo dưỡng, cả tiền vật tư bảo dưỡng. Tiền công và tiền vật tư trong 3 năm có giới hạn 60.000 km. Quý anh chị sẽ không tốn bất kỳ một chi phí nào để sử dụng xe trong khoảng thời gian này. Đó là những cái chia sẻ của Volvo dành cho quý anh chị quan tâm đến những chiếc xe châu Âu nhưng lo ngại về cái chi phí vận hành cũng giống như chi phí bảo dưỡng. Còn xe sẽ được bảo hành 3 năm không giới hạn km trên toàn quốc. Bây giờ mình sẽ đi tiếp. Quý anh chị sẽ nhìn phần hông giúp dùm Khanh. Phần hông của xe S90 đó là một lợi thế. S90 trục cơ sở dài và chính cái tên gọi của nó là trục cơ sở dài. Đây là lợi thế của chiếc xe. Giúp cho người ngồi trong xe rộng rãi hơn rất nhiều. Rồi, trong khi đó XC60 thì cũng không thua kém, bởi vì nó sở hữu là dàn chân dài, đúng không ạ? Quý anh chị có thể đi đa địa hình so với lại cái S90 và cả hai xe chung máy, chung hộp số đều là dẫn động, hai cầu toàn thời gian. Nhưng cái xe sedan á, thì lúc nào cái phần gầm xe nó cũng không thể nào bằng một cái xe SUV được hết quý anh chị ạ. Ở Việt Nam mình á, thì thường chuộng SUV đúng không ạ? Bởi vì cái dàn chân nè có thể leo được ở rất nhiều địa hình. Nhưng nếu quý anh chị đi gọi là đa số là đường phẳng, hoặc nếu có địa hình thì cái góc thoát nó không bị quá to thì đây là lợi thế, bởi vì nó là trục cơ sở dài, ngồi rất rộng. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái phần đuôi xe. Cái màu sẵn đây Khanh giới thiệu luôn cho quý anh chị là màu cái xe đứng kế bên phải, đứng kế tay Khanh đây là cái màu Platinum Ray, nó gọi là xám Platinum Ray. Thì trên cái S90 cũng có màu xám Platinum Ray này luôn. Rồi, còn cái S90 Khanh đang chia sẻ cho quý anh chị nó là màu đen. Màu đen của xe Volvo thì nó sẽ có những cái ánh kim màu gọi là màu xanh á, ánh kim màu xanh giúp cho chiếc xe nhìn trong dưới ánh đèn á, nó lấp lánh, nó phản chiếu rất là đẹp. Rồi S90 có màu đen thì XC60 cũng có màu đen này luôn, tức là hai xe chung mã màu với nhau.
Ngoài ra cái xe của mình thì còn có thêm là màu trắng. Đây là màu trắng XC60 màu trắng. Màu trắng này là Volvo đặt tên là Crystal White. Đây màu trắng Crystal White. Cái màu trắng này là giống như một cái viên pha lê. Đó. Khi chiếu đèn vào nó có rất là nhiều ánh kim phía trong, rất là đẹp. S90 của chúng ta cũng có màu trắng Crystal White. Đó. Thì như vậy Khanh đã giới thiệu xong cho nhà mình 3 màu sắc của xe S90 cũng giống như XC60, 3 màu sắc có nhiều sự lựa chọn nhất. Đó. Rồi sẵn đây Khanh cũng có một chiếc xe XC60 màu đen. Lúc nãy thì mình chỉ có hình dung là S90 thôi đúng không ạ? Thì ở đây có XC60 màu đen nè. Đó, đây là cái màu đen của xe nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi đến cái phần đuôi xe để mình xem thử coi hai xe này nó có gì khác biệt. Ở phần đuôi xe XC60, quý anh chị thấy chúng ta sẽ có các công nghệ là cốp điện nè, rồi mình sẽ có đá cốp cả hai chiều, chiều lên và chiều xuống luôn, giúp cho chúng ta đi siêu thị hai tay hai túi đồ rất là rảnh, đúng không ạ? Đỡ phải móc cái chiếc chìa khóa ra để bấm. Và cái phần cốp sau của XC60 á, quý anh chị có thể để được 3 bộ gót. 3 bộ gót, Khanh không nói sai đâu ạ. Cái chiếc xe này để được 3 bộ gót. Nếu quý anh chị thích về đánh golf thì chiếc xe này để được rất là nhiều đồ. Đây, phần sau rất là rộng. Rồi mình qua đến cái S90. Đây, S90 cốp xe cũng là cốp điện luôn. Cái chiếc xe này thì do Khanh không có chìa khóa, thành ra là Khanh chỉ giới thiệu sơ qua cho mình về màu sắc thôi. Đây, Khanh mời nhà mình coi cái chiếc xe màu trắng này đi. Đây là cái chiếc xe S90 màu trắng. Thì về phần đuôi xe, tất cả các xe Volvo Khanh chia sẻ là đều sử dụng hệ thống dẫn động 2 cầu toàn thời gian và đều có cốp điện. Đây, cả hai xe đều có cốp điện và đều có tính năng đá cốp. Tất cả các xe Volvo đều có cốp điện và đều có tính năng đá cốp hết nha. Đây là cốp điện. Và ở phần cốp sau của xe mình sẽ có là camera 360 độ nè, cảm biến nè, cảm biến ve, cảm biến góc. Đó. Ngoài ra ở phía sau của mình còn có thêm công nghệ là hỗ trợ phanh nếu chúng ta ve ra từ trong nhà ve ra mà có vật cản. Đó. Nó gọi là CTA. Đây là một công nghệ giúp cho chúng ta kiểm soát cái xe khi ve từ trong nhà ve ra mà quý anh chị không quan sát được phía sau, giúp phòng tránh tai nạn tốt hơn. Nhưng ở Việt Nam đôi khi quý anh chị nên tắt khi mà ve ở trong một cái khu vực rất là hẹp và có nhiều người cứ cắt cái phần đuôi xe. Chúng ta sẽ có thể chủ động tắt nó đi. Rồi, cốp xe của S90 cũng là một trong những chiếc xe có phần cốp rất rộng, dùng từ rất rộng. S90 giống như Khanh chia sẻ, lợi thế của nó chính là trục cơ sở dài. Khi mà Khanh ngồi, Khanh có thể điều chỉnh cái ghế rất là rộng, thoải mái. Đây, đối với một cái vị trí ngồi giống như Khanh, khoảng cách quý anh chị thường xuyên ngồi sau và có tài xế, đây là một chiếc xe lựa chọn số 1. Rồi. Về phần ghế sẽ có là ghế da Nappa. Cái S90 này hơn XC60 ở phần da ghế hiện tại nha. Đối với phiên bản hiện tại là nó hơn phần da ghế, đây là da Nappa. Có làm mát, có sấy ghế cả 4 ghế luôn. Trong khi đó XC60 không có tính năng này. So về gọi là option thì dĩ nhiên S90 này hơn hẳn. Ngoài ra nó còn có thêm cái rèm điện nè, rèm điện bên hông, rèm điện phía sau. Đây, Khanh bật cái rèm điện phía sau cho quý anh chị coi. Đó. Đây, rèm điện phía sau nè. Đó. Nếu quý anh chị thích về sự riêng tư, thích về rèm thì đây là sự lựa chọn, đúng không ạ? Rồi, XC60 tuy thua về option nhưng nó cũng có một số cái hay. Một số cái hay của XC60 đó là cái phần lưng ghế phía sau. Khi quý anh chị gặp lại thì nó sẽ thành một sàn phẳng.
thì chúng ta sẽ đa dụng hơn. Đây là một chiếc xe SUV mà nó đa dụng, thì khi mà nó đa dụng thì quý anh chị có thể phục vụ cho nhiều cái mục đích sử dụng, đi địa hình nè, rồi đi gia đình nè, rồi đi cắm trại nè, thì đây là sự lựa chọn. Rồi ngoài ra cái phần ghế của xe tuy nó là da tự nhiên, không phải là chất liệu da Nappa, nhưng nó vẫn có những cái hay. Đây quý anh chị có thể cho bé ngồi vị trí này. Đó, Volvo họ thiết kế cái ghế rất là hay. Riêng XC60 có tính năng này nha. Rồi cho bé ngồi vị trí này thì khi quý anh chị ngồi ở phía trước, chúng ta quan sát được bé ở phía sau. Đây. Ở phía sau thì chúng ta sẽ có cửa gió từng vị trí ghế, cũng không thua kém gì hết. Chỉ thua mỗi tính năng là da Nappa và làm mát sấy ghế trên cái xe XC60 này thôi. Đó, nhưng quý anh chị đừng lo lắng, chúng ta sẽ có đó, sắp tới sẽ có đó. Rồi một cái nữa ở cái XC60 mà thường các quý anh chị khi sử dụng một chiếc xe đến từ thương hiệu châu Á qua một chiếc xe châu Âu thì thường hay lo lắng, đó là cái phần lưng ghế nó cố định và nó chỉ ngã ở mức độ vừa phải thôi. Đây, Khanh ngã nè, ở mức độ vừa phải. Tại sao mà các xe châu Âu khi mà quý anh chị lên, cái phần lưng ghế nó sẽ không ngã sâu giống như xe châu Á? Bởi vì nó có lý do hết. Đây, Khanh chia sẻ nha. Khi mà mình đeo cụm dây đai an toàn, cái lưng ghế ngã vừa phải thì luôn luôn dây đai an toàn ngay bả vai của quý anh chị. Khi một cái lực phanh gấp, mình nhào người ra trước thì luôn luôn nó nằm ngay bả vai. Trong trường hợp quý anh chị có một cái ghế ngã sâu hơn, đây, thì quý anh chị thấy không ạ? Dây đai an toàn nó sẽ nằm ngay vị trí cổ. Như vậy một cái lực phanh thì chúng ta sẽ bị khứa ngay phần cổ, không an toàn. Nhưng tại sao nhà sản xuất châu Á họ làm cái lưng ghế ngã, biết nó như vậy nhưng họ làm cái lưng ghế ngã hơn? Bởi vì xe châu Á thường bị xô ngang, có nghĩa là bị lắc ngang khi quý anh chị vào cua. Không biết quý anh chị có để ý phần này không? Mình sẽ bị lắc ngang. Thì để giảm thiểu cái việc lắc ngang, đỡ mệt cho người ngồi sau, thì bắt buộc các xe châu Á của mình thường thiết kế cái lưng ghế ngã sâu và thường ở di chuyển tốc độ chậm. Nhưng luôn luôn bị lắc ngang. Chính vì cái lắc ngang này, lắc ngang khi mà chạy xe thì làm cho quý anh chị sẽ mệt khi đi đường dài. Còn các xe châu Âu nó chỉ có nhịp lên, nhịp xuống, bởi vì dàn chân xe châu Âu đó là lợi thế. Dàn chân xe châu Âu luôn luôn cứng chắc, luôn luôn êm, dịu so với xe châu Á. Đó, thì họ làm cái lưng ghế nó hơi đứng chút xíu và quý anh chị khi mà đi một đường dài cũng không bị mệt. Đó là những lý do mà họ chế tạo một cái lưng ghế không ngã sâu giống như xe châu Á. Còn cái S90 thì nó ngã sâu hơn cái này là chắc chắn rồi. Đó. Rồi. Còn về cửa, đây, Khanh có thể tự tin gõ cho quý anh chị coi. Và ở đây các cái bản lề, Khanh giới thiệu cho nhà mình các cái vị trí bản lề cửa, nó là một khối kim loại đúc cả khối, chứ không phải là một cái miếng thép dày dập cuốn lại. Quý anh chị có thể tự mở cánh cửa của mình ở xe ở nhà ra coi thử nha. Đó là những cái tính năng trên cái chiếc xe XC60 cũng giống như S90. Đó. S90 có lợi thế, Khanh xin phép chia sẻ lại. Lợi thế của S90 đó là trục cơ sở dài, ngồi rộng rãi. Ghế của S90 là ghế da Nappa, có làm mát và có sấy ghế. Toàn bộ còn lại các tính năng giống nhau hoàn toàn. Như vậy ở phân khúc 2 tỷ đến 2,5 tỷ lăn bánh, quý anh chị có thể chọn được cho mình phong cách nào chưa? Sedan hay SUV, đa dụng hay là lịch lãm? Rồi. Mọi chi tiết quý anh chị chưa rõ có thể liên hệ số điện thoại của Khanh 0788 555 444. Khanh sẽ giải thích thêm, chia sẻ rõ thêm cho quý anh chị các thông tin về chiếc XC60 cũng giống như S90 này nha. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở các video sau. Bye bye.